Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Hứa Khải đã khóc tại Hendian Fanmade. Vẻ đẹp trai của anh ấy khiến ai cũng phải ngắm nhìn. Tại buổi họp fan của Hứa Khải ở Hoành Điếm, những tương tác hài hước và màn đấu kiếm anh hùng của anh đã mê hoặc khán giả, họ đã rơi nước mắt khi cảm động, để các bạn chính là động lực giúp tôi tiếp tục. Trước bức tường cổ vũ, anh nhẹ nhàng vuốt ve những lá thư viết tay của người hâm mộ và đôi mắt sáng lên những vì sao khi chia sẻ những câu chuyện thú vị về quá trình quay phim. Nam diễn viên thế hệ mới này đã phá vỡ rào cản. Thần tượng bằng sự chân thành, và trên sân khấu đầy kiếm và bóng tối cùng ánh mắt đẫm lệ. Anh đã diễn giải thế nào là lực lượng nghệ thuật biểu diễn mới ấy có thể dẫn dắt hàng ngàn quân lính và đón chào pháo hoa của thế giới. Tiêu đề, buổi họp fan của Hứa Khải tại Hoành Điếm. Một cảnh tượng đầy cảm xúc chân thành và những tương tác tuyệt tổ chức tại Hoành Điếm vào năm 2024 đã thu hút sự chú ý rộng rãi. Bầu không khí tại hiện trường vô cùng ấm áp. Anh không chỉ chiếm được cảm tình của người hâm mộ bằng diễn xuất hài hước mà còn thể hiện sự chân thành khi chia sẻ kinh nghiệm đóng phim cá nhân. Những màn trình diễn và tương tác tuyệt vời của Hứa Khải đã khiến buổi gặp gỡ này trở thành kỷ niệm khó quên trong lòng người hâm mộ. Đầu tiên phải kể đến màn trình diễn của Hứa Khải tại cuộc họp. Anh thu hút sự chú ý của nhiều khán giả bằng một loạt động tác múa kiếm không chỉ chính xác, mạnh mẽ mà còn thể hiện sự chuyên nghiệp và chăm chỉ trong sự nghiệp diễn xuất của anh. Tuy nhiên, phản ứng chung của khán giả tại hiện trường là mặc dù bức ảnh không thể lột tả hết vẻ đẹp trai và khí chất của anh, nhưng khi nhìn gần, sức hút của Hứa Khải lại vô cùng mê hoặc. Những hiệu ứng sân khấu như vậy chứng tỏ khả năng độc đáo của ông với tư cách là một diễn viên trong việc tạo hình nhân vật hâm mộ trước đây của Hứa Khải. Đặc biệt là buổi gặp gỡ vào ngày 15 tháng 8 năm 2020, đó là một khoảnh khắc đáng nhớ khác để anh giao lưu với người hâm mộ. Buổi họp mặt người hâm mộ năm 2024 cũng dành nhiều tâm huyết cho việc thiết kế bức tường cổ vũ, thể hiện tình yêu và sự ủng hộ của người hâm mộ dành cho anh. Hứa Khải không chỉ chia sẻ nhiều câu chuyện thú vị đằng sau quá trình quay phim mà còn có những cuộc giao lưu sâu sắc với người hâm mộ. Trong buổi giao lưu, khiếu hài hước và sự gần gũi của ông đã khiến mọi người cảm nhận sâu sắc hơn về sự hiếm có của ông với tư cách là một người của công chúng. Điều đáng chú ý là vào cuối sự kiện, Hứa Khải đã xúc động đến mức rơi nước mắt, khiến mọi người có mặt đều cảm nhận được tình cảm sâu sắc của anh dành cho người hâm mộ. Cảnh này chắc chắn khiến người hâm mộ quyết tâm yêu mến anh hơn. Đồng thời cũng cho mọi người thay quan. Những năm gần đây, thành tích diễn xuất của Hứa Khải trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình liên tục được cải thiện. Kỹ năng diễn xuất và độ nổi tiếng của anh cũng ngày càng tăng, đưa anh trở thành người dẫn đầu trong thế hệ diễn viên mới. Khi kỳ vọng của xã hội đối với thần tượng dần chuyển sang theo đuổi cảm xúc thực sự, thì diễn xuất của Hứa Khải về mặt này chắc chắn phù hợp với nhu cầu của thời đại. Bản chất thật sự và sự quan tâm của anh dành cho người hâm mộ không chỉ đưa anh đến gần hơn với khán giả mà còn truyền sức mạnh ấm áp vào ngành giải trí. Phong cách và thái độ này có thể chính là những phẩm chất mà thế hệ thần tượng mới cần có. Nhìn về tương lai, kỳ vọng của người hâm mộ dành cho Hứa Khải cũng ngày càng tăng. Với việc ra mắt thêm nhiều tác phẩm mới, khán giả có lý do để tin rằng Hứa Khải sẽ tiếp tục tỏa sáng trong sự nghiệp điện ảnh và truyền hình của mình. Đối với khán giả trẻ, Hứa Khải không bao giờ quên đi khát vọng ban đầu của mình trong quá trình theo đuổi ước mơ. Đã ra mắt trên Tencent. Số tập của Smith Dire Tool đã được thay đổi, với sự góp mặt của Từ Khải và Điền Hy Vi, thật thú vị. Thiên Hy Vi, con mèo yêu màu đỏ, xé váy và bắt đầu chiến đấu. Hứa Khải dùng kiếm siết chặt cổ cô, nhưng lại bị vẻ đáng yêu của vợ mình làm cho tan chảy. Công chúa phóng đãng của thành Trường An ban ngày tán tỉnh một đạo sĩ sợ giao tiếp, đến đêm bộ mặt thật của họ mới lộ ra ở chợ quỷ. Câu chuyện hồi hộp thực chất ẩn chứa một cuộc đảo chính ở thế giới quỷ dữ. Làn sóng phản đối nổ ra, cặp đôi nằm vùng đâm nhau sau khi hôn nhau.
Bộ phim này giống như một chuyến tàu lượn siêu tốc khiến tim đập thình thịch. Tập đầu tiên đã vượt quá 90 triệu lượt xem và toàn bộ mạng lưới đã theo dõi cho đến khi Đồng Tử giãn ra 2024, tôi đã yêu nó ngay từ cái nhìn đầu tiên. Ngày nay, việc theo dõi các bộ phim truyền hình giống như mở một chiếc hộp mù. Bạn không bao giờ biết bộ phim nào sẽ khiến bạn thực sự hạnh phúc. Trước khi bộ phim truyền hình mới của Tencent Midnight được phát sóng, toàn bộ mạng lưới đều bàn tán về trang phục cổ xưa của Hứa Khải. Kết quả là, khi bộ phim chính thức ra mắt, dư luận đều lên tiếng, Điền Hy Vi điên rồi. Trang phục cổ của chị này chính là thiết kế tốt nghiệp của nữ hoa. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Mai Phu Nhân ngày ngày cưng chiều chồng. Kể về cuộc chiến giằng co cực độ giữa công chúa huyện Miêu Yêu và chồng đạo sĩ ban ngày giả vờ yêu đương, ban đêm lại lột trần bộ mặt thật của nhau. Cốt truyện hấp dẫn hơn Lẩu Trùng Khánh, sự hồi hộp, những câu chuyện kỳ lạ và tình yêu ngọt ngào đều hòa quyện vào. Từ Khải đẹp trai, Điền Hy Vi tuyệt vời. Bộ phim này biết khán giả muốn xem gì. Trước tiên chúng ta hãy nói về Điền Hy Vi. Lần này cô ấy thực sự đã đạt được danh hiệu nữ thần được lựa chọn của trang phục cổ đại. Ngô Trinh mà cô đóng là công chúa phóng đãng nhất Trường An vào 3 ngày, mặc đồ vàng bạc, diễu hành trên phố, tán tỉnh những chàng trai đẹp trên phố và đọc những bài thơ quanh co. Vào ban đêm, anh ta biến thành một con quỷ mèo và cai quản chợ quỷ. Mặc quần áo đỏ, áo giáp đen, hắn dựa vào ngai vàng, nheo mắt và liếm chân, giống như một chú mèo Ba Tư đã hóa thành linh hồn. Điều đáng kinh ngạc nhất là tốc độ thay đồ của cô ấy. Một giây cô ấy đang ở bữa tiệc cầm ly rượu và giả vờ là một quý cô, và giây tiếp theo cô ấy nhảy qua cửa sổ vào chợ quái vật. Xé váy và bắt đầu chiến đấu, nắm đấm vánh đâm đều chảy máu. Trong một cảnh quay, cô bị Mai Trúc Vũ do Hứa Khải thủ vai bắt gặp, cô lập tức nổi giận và nói: "Nếu anh còn nhìn tôi nữa, tôi sẽ móc mắt anh ra." Khi cô quay lại, phát hiện đó là chồng mình, cô lập tức đổi vẻ mặt ngây thơ: "Chồng ơi! Em sợ bóng tối." Sự chuyển đổi mượt mà trong diễn xuất của cô khiến cư dân mạng phải quỳ xuống. Điền Hy Vi chắc hẳn đã học nghệ thuật biến hình kinh kịch tứ xuyên. Lần này Hứa Khải cũng hoàn toàn thay đổi hình tượng của mình. Nhân vật anh thủ vai, Mai Trúc Vũ, là một cậu thiếu gia mắc chứng sợ xã hội làm việc tại Bộ Tư pháp vào 3 ngày. Luôn đỏ mặt và lắp bắp khi thẩm vấn tù nhân. Vào ban đêm, chàng hóa thân thành một vị đạo sĩ lạnh lùng, mang theo thanh kiếm gỗ đào và đi bắt quái vật ở Trường An. Điều khiến người ta kinh ngạc nhất chính là cuộc sống thường ngày đến mức tai đỏ bừng, ban đêm thì đuổi theo yêu mèo, hắn lại nhéo cổ cô. Ấn cô vào tường, "Yêu nữ, hôm nay ta sẽ bắt ngươi." Khi phát hiện đó là vợ mình, đồng tử của ông choáng váng và ông gần như ném mất thanh kiếm. Cư dân mạng đã chụp được 3 bức ảnh liên tiếp về sự thay đổi biểu cảm của anh, từ ý định giết người đến hoài nghi cuộc sống rồi xấu hổ và tức giận. Khả năng quản lý biểu cảm của Từ Khải có thể giành được giải Oscar. Những người hâm mộ tiểu thuyết gốc còn phát điên hơn nữa, làm sao họ có thể là một cặp được? Họ là một cặp đôi bí mật tiết lộ danh tính của nhau mà. Bối cảnh cốt truyện thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn. Ngô Chấn và Mai Trúc Vũ, một cặp rể 3 ngày là vợ chồng. Ban đêm là kẻ thù không đội trời chung, có vẻ như đang yêu nhau nhưng thực chất đang lừa dối nhau. Ngô Chấn bỏ thuốc ngủ vào trong. Mai Trúc Vũ cũng đeo cho cô một lá bùa trừ tà. Ngô Chấn sai người anh trai là yêu mèo đi theo dõi chồng mình, còn Mai Trúc Vũ dùng ma thuật đạo giáo để phá hoại sổ sách kế toán của chợ quỷ. Cho đến một ngày, cả hai cùng tìm thấy một nơi ẩn náu của quỷ. Mai Trúc Vũ đâm thủ lĩnh yêu mèo bằng kiếm, Ngô Chấn bay tới chặn dao, để lộ hình dạng thật của hắn. Cảnh này trực tiếp khiến loạt bình luận nổ ra, đẹp, một cặp đôi đâm nhau à? Đây có phải là thứ tôi có thể xem mà không phải trả tiền không? Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là tình tiết hồi hộp. Đằng sau những vụ giết người hàng loạt ở thành Trường An là một cuộc đảo chính ở thế giới ma quỷ. Cha ruột của Uzen, công tước, có vẻ là người ăn chay,
nhưng ông lại là thủ phạm lớn nhất ở chợ quỷ. Ngay cả sư phụ của Mai Trúc Vũ cũng là một vị vua yêu ma ẩn núp 20 năm. Bộ phim này có 800 bí danh cho mỗi người, lột còn dễ hơn cả hành tây. Đội ngũ sản xuất thật vô nhân đạo. Trang phục yêu mèo của Điền Hy Vệ, chiếc váy đỏ được làm từ lụa pha chỉ vàng. Khi bật đèn sẽ phát ra ánh sáng đỏ như máu. Bộ trang phục đạo sĩ của Hứa Khải được theo hoa văn và phù hiệu màu đen. Một bộ tương đương với kinh phí mua 10 bộ trang phục của một thuyền viên bình thường. Cảnh chợ quái vật được dựng lên trong 3 tháng, với đèn lồng lửa ma treo khắp các con phố. Phong cách của quái vật trong phần phụ thật là kỳ quặc, đuôi của các linh hồn cáo được chia thành nhiều cấp độ khác nhau theo màu lông của chúng. Dây leo của các linh hồn cây phải có khả năng lắc lư theo cốt truyện, và thậm chí linh hồn cóc xuất hiện thoáng qua cũng phải mất 3 giờ hóa trang với hiệu ứng đặc biệt. Đạo diễn cho biết, chi phí để tạo ra một con quái vật của chúng tôi đủ. Dữ liệu thậm chí còn đáng sợ hơn. Ngày đầu tiên phát sóng, lượt xem trên Tencent đã vượt quá 90 triệu. Lượng bình luận cũng vượt qua cả Joy Offline 2. Danh sách tìm kiếm hot của Weibo đứng đầu top 10, với chủ đề lượng đọc vượt quá 700 triệu. Các blogger làm đẹp tung ra hướng dẫn trang điểm chỉ sau một đêm. Số lượt xem thử thách cải trang thành Ngô Trấn Mỹ Chu Du của Douyin đã vượt quá 2 tỷ. Ngay cả các cô chú trong nhóm nhảy vuông cũng đang thực hiện động tác múa tay mèo quỷ. Người trong ngành dự đoán, bộ phim này sẽ trở thành phim cổ trang ăn khách đầu tiên vào năm 2024 và Điền Hy Vi sẽ cùng Ngô Chấn Vương lên dẫn đầu. Ngày nay, khán giả đã chán ngán với chất ngọt công nghiệp. Một bộ phim như Midnight khi kết hợp giữa sự hồi hộp, ngọt ngào và những câu chuyện thú vị, chính là điểm nhấn điện tử thực sự. Nên chuẩn bị thuốc hạ huyết áp khi xem phim. Rốt cuộc, cặp đôi bí mật này có thể hôn hoặc đâm nhau ngay trong giây tiếp theo. Nó thú vị hơn cả tàu lượn siêu tốc khiến tim đập thình thịch. Cuối cùng, tôi muốn gửi lời cảm ơn đến Tencent, để cập nhật nhiều hơn nữa. Cập nhật nhiều hơn nữa. Các VIP đã thức khuya để xem chương trình và đồng tử của họ giãn ra. Về việc ai trong số Điền Hy Vi và Hứa Khải sẽ giành giải thưởng cho chương trình này, chúng ta hãy cùng chờ xem trong phần thi đấu đối kháng nhé. Tóm lại, buổi fan meeting của Hứa Khải tại Hoành Điếm không chỉ là một buổi giao lưu đơn thuần với người hâm mộ mà còn là sự phản ánh sâu sắc về mối liên kết tình cảm giữa thần tượng và người hâm mộ. Thông qua sự tương tác thân mật này, Hứa Khải không chỉ chiếm được cảm tình của khán giả mà còn tô điểm thêm nhiều màu sắc cho hành trình nghệ thuật của mình, tác phẩm tuyệt vời hơn nữa của Hứa Khải trong tương lai. Đồng thời chia sẻ với mọi người nhiều hơn về những câu chuyện cảm động và sự trưởng thành của anh trên con đường diễn xuất.